So I will talk today about first the concept of early programming, then a paragraph chapter on obesity and diabetes as it is an endemic problems. I will talk about from maternal malnutrition to childhood non-communicable disease. Speaking about maternal nutrition first and then focusing on infant nutrition, more specifically on protein and obesity, which will lead me to my conclusions. Và trong buổi trình bày ngày hôm nay thì đầu tiên tôi sẽ nói về cái lập trình số, về quan điểm về lập trình số. Sau đó tôi sẽ nói về vấn đề nội dịch mà chúng ta đang mắc phải, đó là bệnh béo phì và bệnh tiểu đường. Và tiếp đến tôi sẽ nói về cái tình trạng dinh dưỡng, loạn về mặt dinh dưỡng của người mẹ mà ảnh hưởng đến những cái bệnh không lây đối với trẻ em như thế nào. Và đặc biệt tôi sẽ nhấn mạnh vào cái vấn đề dinh dưỡng của người mẹ như là dinh dưỡng của trẻ em. Đối với dinh dưỡng của trẻ nhỏ thì tôi sẽ nói chủ yếu là nói về protein, tức là chất đạm, và cũng như là cái bệnh lý béo phì, và cuối cùng tôi sẽ nói về phần kết luận. So starting with the concept of early programming. Và tôi xin bắt đầu với cái khái niệm là lập trình giai đoạn số. Our genes are supported or represented by our DNA, which is our hardware. Và như chúng ta biết, gen của chúng ta nó giống như là cái phần cứng của chúng ta, cái DNA của chúng ta. And a number of genes have been linked to an individual's susceptibility or risk to develop some disease such as cancer, obesity or diabetes. However, this link to some of these genes is not represented 100% of the risk, only part of it. This is not the whole story. Và như chúng ta đã biết, nó có những cái loại gen mà nó dễ nhạy cảm và nó có khuynh hướng để mà một cá nhân nào đó mà có thể bị một số loại bệnh, ví dụ như là ung thư, tiểu đường hay là béo phì. Và tất nhiên thì nó cũng có những yếu tố khác có thể tác động vào tiến trình này. So what else? Epigenetics. Epigenetics is the tool that allow modification of a gene function. It would be in parallel to a computer. It would be our software. Và như chúng ta biết, cái khác đó là cái khác gì? Đó là cái mà người ta gọi là epigenetics, mà tôi đang dịch ở đây bởi vì có nhiều nhà di truyền đã dịch ở nước ta, đó là ngoại di truyền. Thì cái ngoại di truyền đó là những yếu tố mà nó có thể tác động vào, nó có thể là biến đổi điều chỉnh cái bộ gen, chức năng gen của chúng ta. Mà nếu so sánh với một cái máy vi tính thì chúng ta có thể xem nó như là phần mềm. So DNA alone isn't our destiny. Epigenetics allow us to control the gene functions. It can switch some gene on or off. It can make them silent or active. And this is quite important. Let's say that you have an individual that has a gene that is at risk, a gene when it is active, increases its risk for cancer, for instance. If this gene is active, the prognosis for this person to get cancer is quite bad. However, if you can keep this gene silent, then the prognosis of this individual would be better. Và như chúng ta biết như vậy thì cái bộ DNA của chúng ta không phải là cái duy nhất mà nó sẽ quyết định số phận của chúng ta, mà nó còn có một yếu tố khác, người ta gọi là yếu tố ngoại di truyền. Cái yếu tố ngoại di truyền này thì nó kiểm soát cái sự điều hòa cái hệ thống gen của chúng ta. Nó có tác dụng là tắt hoặc là mở một cái gen nào đó, nó có chức năng như vậy. Và đồng thời chúng ta biết rằng nó có thể làm cho một cái gen đó hoạt động hoặc là im lặng. Và như chúng ta biết là có những cái gen mà khi mà nó ở một bệnh nhân bị ung thư chẳng hạn, nếu cái gen đó mà nó được tắt thì cái tiên lượng của cái bệnh đó nó tốt. Còn nếu như cái gen nó được mở thì cái tiên lượng của bệnh đối với bệnh nhân ung thư đó thì nó lại xấu đi. So epigenetics is also important for obesity and allergy, as you will see later in this talk. Và như chúng ta đã biết thì nó cũng rất là quan trọng trong cái bệnh béo phì cũng như là dị ứng, như các bạn sẽ được tìm hiểu thêm trong cái phần trình bày ngày hôm nay. Epigenetic regulation of gene functions involve changes or modification in the genome without changes in the DNA sequence. Và chúng ta biết ngoại di truyền là cái tình trạng mà nó có thể ảnh hưởng đến chức năng của cái gen mà nó lại không làm thay đổi cái cấu trúc của gen. It is generally mediated by changes in the DNA methylation pattern as well as the chromatic package through histone acetylation. And these lead to changes in the phenotype without underlying changes in the gene sequence. Và như chúng ta biết thì cái yếu tố mà người ta gọi là ngoại di truyền đó nó ảnh hưởng cái bộ gen thông qua cái tình trạng là mê chuyên hóa cái bộ gen của chúng ta, và nó ảnh hưởng đến cái sự đậm đặc, cái cô đặc của cái nhịp sắc thể
của tế bào, và những cái đó nó có thể làm thay đổi cái chức năng của cái gen đó, nhưng nó lại không làm thay đổi cái trình tự của cái gen mà của cái cá nhân đó có. And this is the basis for explaining the developmental origin of health and disease. Và điều này nó được giải thích ở trong cái cuốn mà các bạn thấy là cái khái niệm đó là cái nguồn gốc phát triển của sức khỏe và bệnh tật. Let's take an example of monozygotic twins. Là bây giờ chúng ta hãy nói một ví dụ về cái sự khác nhau. Chúng ta hãy nói một ví dụ ở một đứa trẻ mà sinh đôi, của hai người sinh đôi cùng trứng. They share the same genome, and early in life, their phenotypic profile is unconditional when you look and see a methylation pattern of DNA or their histone acetylation profile. Và đối với một cặp trẻ sinh đôi mà cùng trứng thì chúng ta biết là cái bộ gen của nó đó thì hoàn toàn giống nhau. Và nếu mà chúng ta nhìn về cái kiểu cấu trúc của gen và cái tình trạng mê tiên hóa của cái gen của hai đứa trẻ này thì nó rất giống nhau ở trong giai đoạn đầu đời. However, as the year passed by, you can see, and I will not enter into the details, that the pattern of DNA methylation and histone acetylation is diverging and quite different. Và qua thời gian thì chúng ta thấy rằng nó có cái sự thay đổi liên quan đến cái tình trạng mê tiên hóa của cái DNA, cũng như là tình trạng histone acetin hóa histone của cái bộ DNA của hai người này. And this is the effect of different lifestyle as well as different postnatal nutrition. Và đây có thể là bị ảnh hưởng bởi cái lối sống cũng như là bởi cái tác động của yếu tố dinh dưỡng. And so in the long run, there is a phenotypic divergence that is such as for susceptibility to disease or anthropogenetic factors. Và như vậy về lâu về dài đó thì cái kiểu hình đó thì nó sẽ quyết định đến cái tính mà nhạy cảm dễ bị cái bệnh gì đó, ví dụ như là ung thư hay gì đó. And for those that knows the movie Twins, here you have two twins that share the same genome but not the same phenotype. You have here Arnold Schwarzenegger, who became a successful businessman, tall successful businessman, and his twin brother, he is a small little crook. Và chúng ta cũng biết một cái bộ phim rất là nổi tiếng là bộ phim Sinh Đôi. Thì trong cái bộ phim này thì hai anh em sinh đôi cùng trứng này là có bộ gen rất là giống nhau. Tuy nhiên thì một người thì cao lớn, đó là Arnold Schwarzenegger, thì trong cái bộ phim này là một thương gia rất là thành đạt. Thì trong khi cái người kia thì lại là một gã lùn và không thành đạt. So our gene is our DNA, epigenetic is our software, and there are important modulators of this software, which are maternal nutrition, pre and postnatal nutrition, as well as environment. And what we call about maternal, pre and postnatal nutrition, this is really the first 1500 days. Và như vậy thì chúng ta có cái bộ gen của chúng ta đó là cái phần cứng của DNA của chúng ta, và chúng ta có cái thượng di truyền, đó là cái phần mềm. Và cái mà tác động vào cái chức năng của cái bộ gen của chúng ta đó thì nó có những yếu tố, ví dụ như là yếu tố dinh dưỡng, có thể là yếu tố dinh dưỡng của mẹ, hoặc là yếu tố dinh dưỡng giai đoạn trước, hoặc là ngay sau sanh, và cả yếu tố môi trường nữa. Thì tất cả những yếu tố này nó có thể điều chỉnh cái chức năng của bộ gen. And indeed, in addition to nutrition, there are some environmental factors that can play a role. Thì ngoài cái yếu tố dinh dưỡng ra thì nó cũng yếu tố khác cũng có thể tác động vào cái vai trò, cũng có cái vai trò trong cái điều chỉnh này. But early programming definition of early programming has been published in the literature. This is metabolic factors during limited sensitive period of early development that induces lasting effects on physiology, function, health and disease risk, whereas for Lucas, it is persistent changes in organ structures and of function caused by exposure to adverse environmental influences during critical periods of development. Và cái mà định nghĩa về cái lập trình số thì cũng đã được định nghĩa rồi. Và như chúng ta biết là những yếu tố biến dưỡng thì ở một cái giai đoạn ngắn thôi, giới hạn thôi, nhưng mà nhạy cảm ở giai đoạn đầu đời thì nó có thể ảnh hưởng lâu dài đến chức năng, đến về sinh lý, sức khỏe và bệnh tật sau này của một cá nhân.
và những cái thay đổi mà kéo dài về mặt chức năng như là cấu trúc của một cơ quan nào đó mà gây ra do cái tình trạng tiếp xúc với những cái yếu tố mà không thuận lợi đó thì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển sau này. But the notion of a sensitive time windows is important as tissue development develops at different time frame during gestation. Và cái giai đoạn mà nhạy cảm và cái ngắn ngủi đó thì nó rất là quan trọng khi mà bị tác động, đặc biệt là ở cái giai đoạn mà mang thai. So the outcome of the environmental factors, including nutrition, will depend if it's occurring preconceptions, early, mid or late gestation, or postnatally. Và như vậy thì những yếu tố bên ngoài, yếu tố môi trường, kể cả luôn cả yếu tố dinh dưỡng thì nó có thể ảnh hưởng đến cái sự phát triển trong các giai đoạn khác nhau của thời kỳ mang thai. Similarly, maternal nutrition intervention at defined stages of gestation, including embryonic phase, the placental growth or the fetal growth, will have different impacts. Và tương ứng như vậy thì cái yếu tố dinh dưỡng nó sẽ ảnh hưởng đến những cái giai đoạn khác nhau, ví dụ như giai đoạn phôi thai hoặc là giai đoạn hình thành nên cái bánh nhau. For instance, brain and cardiovascular functions are more sensitive during the embryonic phase, kidney during the placental growth, and adipose tissue during the fetal growth. Và như vậy, cũng tương tự như vậy thì chúng ta biết rằng cái sự phát triển của hệ não cũng như là tim mạch thì nó quan trọng trong cái giai đoạn phôi thai. Sự phát triển của cái thận là nó liên quan đến cái giai đoạn mà sự hình thành của cái bánh nhau, và cái sự phát triển của các cái hệ bên ngoài nữa của cái hệ nội bì thì nó lại liên quan đến cái giai đoạn sau của cái quá trình phát triển. So there is an important role of influence of pre and postpartum nutrition on gene functions, which has clinical outcome on cognitive function, obesity and related diseases. Và như vậy ông kết luận rằng những cái ảnh hưởng về mặt dinh dưỡng trước hoặc là sau sanh một cái chức năng gen nào đó thì nó ảnh hưởng đến cái kết quả lâm sàng như là cái chức năng nhận thức, các cái bệnh lý liên quan đến béo phì hoặc những bệnh khác. But the notion of early programming is not new in biology. Nhưng mà cái khái niệm về cái lập trình sớm thì nó không phải là một cái gì mới về mặt sinh học. You have behavioral programming with the early experiment by Konrad Lorenz in the 50s, where he was taken as the mothers of hatching geese that saw him as the first moving objects. Và như chúng ta biết là cái lập trình sớm mà thuộc về yếu tố hành vi đã được phát hiện rất sớm bởi Konrad Lorenz vào những năm 1950, khi mà ông ta là trở thành là giống như là bố mẹ của những cái con ngỗng, bởi vì ông ta là cái con vật mà những cái con đó được thấy di chuyển đầu tiên. You have the endocrine programming, which prenatal sex hormone exposure determines the gender development. This is, for instance, with congenital adrenal hyperplasia. Và chúng ta cũng biết là cái lập trình mà liên quan đến nội tiết, bởi vì cái sự tiếp xúc ban đầu với cái hormone về giới tính thì nó sẽ quyết định cái sự phát triển giới tính của một cái bào thai sau này. Immunological programming, this would be the case of perinatal exposure, which may induce oral tolerance, let's say with partially hydrolyzed protein, for instance. Và ví dụ như là cái tình trạng lập trình số mà liên quan đến hệ thống miễn dịch thì nó liên quan đến cái sự tiếp xúc ở giai đoạn chu sinh, và nó ảnh hưởng đến cái khả năng dung nhận của một đứa trẻ. Ví dụ như là có thể là có bị ảnh hưởng đến cái tình trạng là không dung nhận thì người ta phải sử dụng ví dụ như là các cái loại mà ít gây chuyện hơn, để thực phẩm ít gây chuyện hơn. And finally, epigenetics programming, as I will talk about today. Và cuối cùng là tôi muốn nói về cái lập trình số mà nó lại liên quan đến cái yếu tố ngoại di truyền mà tôi sẽ nói trong ngày hôm nay. One of the best examples of programming by early metabolism and nutrition is represented by the honeybee. Và một trong những cái ví dụ rất là hay về liên quan đến cái yếu tố dinh dưỡng cũng như là cái yếu tố biến dưỡng mà ảnh hưởng đến cái sự phát triển, đó là cái con ong mật. The honeybee has the ability to feed their larvae with milk-like secretion, that is the royal jelly and the bee milk. Và những cái con ong này thì nó có cái khả năng là nó cung cấp cái sữa để mà nuôi những cái con nhộng, nuôi những cái con nhộng. And all larvae has the potential initially to develop as a queen bee.
Và tất cả mỗi con nhộng đều có tiềm năng, khả năng để mà phát triển trở thành một con công chúa. And the working larvae are fed for 2 days with jelly worker and jelly work milk-like secretion, and then followed by the bee milk for the rest of the development. Và đối với những cái con mà nó có thể nhận được những cái con mà nó trở thành con ong thợ đó, thì 2 ngày đầu thì nó sẽ nhận được là cái loại sữa mà sữa thợ, và sau đó là nó nhận được cái loại sữa gọi là sữa ong, tức là bee milk. However, a larvae that will develop as a queen bee will be fed with the royal jelly from the first day. Nhưng những cái con mà nhộng mà nó nhận được là cái loại sữa mà gọi là sữa dành riêng cho chúa đó, thì nó được nhận ngay từ đầu khi mà được nuôi dưỡng bởi những các con phật. So by changing just the quantity and quality of the food, as well as the size and the direction of the cells, will define the phenotype of the bee worker bee, sterile worker bee, or a queen bee. Như vậy thì nó tùy thuộc vào số lượng, chất lượng của cái dinh dưỡng, cũng như là cái vị trí, kích thước, tức là cái hướng và cái kích thước của cái trứng đó, mà nó sẽ ảnh hưởng đến là cái con. Let's give an example here. It's an experiment presented by Baker in 2004, where you have the odd ratio to develop type 2 diabetes in function of the weight, birth weight lower than 3 kg, lower than 3.5, lower than 4, and more than 4. And if you look now at the odd ratio, the lower the birth weight, the higher is the risk to develop type 2 diabetes. Và đây là một cái nghiên cứu về các cơ được công bố vào năm 2004. Thì đây là chúng ta nói về liên quan giữa tiểu đường mà theo cái hàm số mà nó biến đổi theo hàm là thì chỗ đó là có đứa trẻ mà dưới 3 kg, đứa trẻ dưới 3,5 kg, đứa trẻ dưới 4 kg và đứa trẻ trên 4 kg. Thì chúng ta thấy rằng trẻ mà càng nhỏ cân thì có khuynh hướng là dễ bị cái nguy cơ thì nó dễ bị tiểu đường nhiều hơn. And they looked also at the impact of body mass index at 11 years of those children, according to this for the type 2 diabetes risk. Take those infants born less than 4 kg. The higher the BMI of the child, the higher is the risk also to develop type 2 diabetes. Và trong cái tiểu đường tiếp 2 này đó, người ta cũng quan tâm. Trong cái tiểu đường tiếp 2 người ta cũng quan tâm đến ngoài cái chuyện cân nặng lúc sanh ra, người ta quan tâm đến cái chỉ số khối. Sau này mà ở đây trong cái nghiên cứu này là cái chỉ số khối ở lúc 11 tuổi đó. Ví dụ như trong trường hợp là cái đứa trẻ mà có cân nặng dưới 4 kg chẳng hạn, thì chúng ta thấy là khi mà cái chỉ số khối mà nó tăng lên, cái chỉ số khối cơ thể đó, tức là BMI nó tăng lên, thì cái nguy cơ mà bị tiểu đường tiếp 2 thì nó cũng tăng. Ví dụ như là chúng ta thấy là khi mà nó trên cái chỉ số khối trên 17.6 chẳng hạn, thì chúng ta thấy là cái chỉ số trên đó là tới 107. And now if you combine a low birth weight with a high BMI at 11 years, you can see that this is the worst outcome with a 2.5 increased risk of type 2 diabetes. Và nếu chúng ta kết hợp giữa vừa cái yếu tố là cân nặng lúc sinh và vừa cái chỉ số khối của cơ thể, chúng ta thấy đó ở cái chỗ mà phía bên góc trái, phía bên góc phải và trên cao nhất cái chỗ mà 2.5, tức là chỉ số khối lớn nhất và cái chỗ mà cái cân nặng nhỏ nhất thì nó lại có cái nguy cơ mà bị tiểu đường tiếp 2 cao nhất, tức là gấp 2,5 lần. And this is also true for hypertension, where they found similar results, and this is supported by some other studies. Và cái hướng này cũng tương tự đối với tình trạng cao huyết áp, và các kết quả, cái số liệu này thì đến từ những cái nghiên cứu khác mà mấy công ty đã thực hiện. Here you have an example also of a BMI in adolescents, which is a risk factor for obesity-related disorder later in life. On this axis, you have the BMI in adolescents split according to the quantile. And on the other axis, you have the BMI during adulthood from the lowest quantile to the highest quantile. Và đây là chúng ta nói về cái chỉ số khối ở thời kỳ mà ở tuổi dậy thì liên quan đến cái tình trạng tiểu đường sau này như thế nào. Trong cái biểu đồ chúng ta thấy là cái trục này đó, là cái trục mà dọc như thế này đó là cái chỉ số khối của đứa trẻ ở giai đoạn mà dậy thì, và cái trục ngang là cái chỉ số khối của người lớn, và nó chia theo là tứ phân vị.
And if you see that if you have, for the highest control in adolescence with a BMI, if you keep a low BMI in adulthood, so basically you have a high BMI in childhood, but you lose your weight and you keep a low BMI, you have no risk of the odd ratio to develop diabetes is quite low. However, if you have a high BMI in adolescence, and that in addition you have that during adulthood, your risk of developing diabetes is quite high. Và như vậy chúng ta thấy là ở cái chỗ này nè, là cái chỗ tức là trên cùng nhất á, là trên cùng nhất yes, thì là cái chỗ đó là cái mà BMI, tức là cái chỉ số khối cơ thể của một đứa trẻ là nó cao. Nhưng sau này khi mà nó trở thành người lớn thì nó là ở cái mức thấp, tức là ở Q1 á, chúng ta thấy thì cái nguy cơ mà bị béo phì nó thấp. Nhưng nếu như mà cái đứa trẻ đó mà hồi nhỏ đó là nó chỉ số khối nó cao, mà sau này lớn lên rồi là phía bên Q5 của chỗ mà người lớn nó chỉ số khối vẫn cao, thì cái nguy cơ bị bệnh béo phì nó tăng rất là cao. So an elevated BMI in adolescence, one that is well within the normal range, which is considered to be normal, constitutes a substantial risk factor for obesity-related disorders later in life. Như vậy thì chúng ta thấy rằng cái tình trạng chỉ số khối mà ở giai đoạn sớm và cũng như là cái tình trạng duy trì hay không duy trì của cái chỉ số khối này tới cái giai đoạn trưởng thành sau này nó sẽ ảnh hưởng đến các cái bệnh sau này của đứa trẻ. And as I already mentioned, this risk is in adults who are obese. If you can avoid if you can have a decrease of the BMI of those infants in childhood, then the risk is vanishing. Và như vậy thì nếu cái nguy cơ mà sẽ bị cái nguy cơ mà bị tiểu đường sau này, bị béo phì sau này đó, nó sẽ mất đi nếu như mà những đứa trẻ mà béo phì trước đó mà chúng ta nếu mà giai đoạn mà trẻ đó, giai đoạn mà còn là trẻ em còn niên thiếu mà chúng ta làm giảm được cái chỉ số khối của trẻ đó. So there is some hope for these children. Và như vậy chúng ta thấy rằng nó có một cái hy vọng, có cái hy vọng cho những đứa trẻ này. So let me talk about from maternal malnutrition to childhood non-communicable diseases. Và bây giờ chúng ta nói về cái tình trạng rối loạn dinh dưỡng của người mẹ đến các cái bệnh lý mà không có di truyền ở trẻ em. As already mentioned, in some Asian regions, more than 20% of the newborns have low birth weight, and those infants I mentioned as are at risk to become obese later in life, especially if the socio-economic and nutritional environment is changing. Và như chúng ta đã nói trước đây đó, thì có khoảng 20% trẻ ở vùng châu Á là sinh ra là nhẹ cân, và những đứa trẻ này có nguy cơ bị béo phì sau này khi mà cái tình trạng kinh tế xã hội nó được cải thiện. So can we do something through epigenetic modification? Liệu chúng ta có thể làm được cái gì thông qua việc điều chỉnh cái yếu tố ngoại di truyền hay không? So let me take an example of an animal studies, the agouti mouse. Và chúng ta hãy lấy một cái ví dụ về một cái nghiên cứu ở động vật. Đây là cái con chuột agouti. The agouti mouse carries an agouti gene that makes them yellow and prone to obesity and cancer. Và cái con chuột agouti này là cái con chuột mà nó mang cái gen agouti và làm cho cái con chuột này nó có màu vàng và nó có khuynh hướng dễ bị bệnh béo phì ung thư. So what you will have is a fat baby mouse. Và đây là cái offspring. Và đây là cái con chuột con thì nó cũng béo, cũng mập. But you can also obtain this brown agouti mouse that is not prone to diabetes, obesity or cancer. Và nó cũng có thể có những cái con mà những cái con chuột này nó lại có màu nâu. Con chuột con này là có màu nâu, cũng là con của hai con kia nhưng mà nó có màu nâu và nó không có khuynh hướng bị bệnh tiểu đường, béo phì hay là ung thư. So what's happened? Thì cái câu hỏi đặt ra là cái gì đã xảy ra? Basically, it was a nutritional intervention with metal-rich diets containing vitamin B12, folic acid, choline during the pregnancy period. Đó là bởi vì trong cái nghiên cứu này là có sự can thiệp về mặt dinh dưỡng mà có giàu chất metin. Đó là sự cái khẩu phần là có sự bổ sung của vitamin B12, folic, folate và choline ở trong thời mang thai. And all those are one carbon donors. All this vitamin B12, folic, choline are involved in the carbon metabolism or methylation. Okay. Thì nó liên quan đến cái sự chuyển hóa của cái carbon. So what's happened? The mouse DNA did not change. However, the metal-rich diet caused DNA hypermethylation and switch, as I mentioned earlier, the bad gene off, and so it's avoiding to have the obesity and genetic carbon. Và cái chế độ dinh dưỡng mà nó giàu cái metin này thì như đã nói trước đó thì nó đã
nó làm tắt đi cái gen xấu và làm cho nó không có xuất hiện những cái biểu hiện mà không có lợi. And what about in human? The example of the pure maternal nutrition study in India. Và đây là một cái nghiên cứu mà cũng là liên quan đến dinh dưỡng hiện ở Ấn Độ. So what you have here is a total maternal vitamin B12 during the first trimesters in the mothers from low to high in relation to the odd ratio for intrauterine growth retardation. Và đây là một cái nghiên cứu mà nó liên quan đến cái tình trạng dinh dưỡng của cái người mẹ mà liên quan đến vitamin B12 mà ở cái tam cá nguyệt cuối và cái liên quan đến và người ta chia ra làm 3 mức độ là từ vitamin B12 thấp, vừa và cao. Đồng thời là cái trục tung là liên quan đến cái chỉ số trên đó, mà đây cái chỉ số trên này là đánh giá về cái sự phát triển, hạn chế về phát triển ở trong tử cung của cái bào thai. And the higher the vitamin B12 status, the lower the intrauterine growth risk was observed. Và như vậy chúng ta thấy là ở chỗ mà vitamin B12 cao á, thì là cái nguy cơ mà ảnh hưởng, tức là hạn chế sự phát triển của bào thai thì nó ít đi. And I will not enter into too many details, but if you look at the impact of maternal high folate and low vitamin B12 on insulin resistance at 6 years, you can see that here is the plasma vitamin B12 of the mothers from the lowest to the highest, and when it is lower, the risk of insulin resistance is higher. Và nếu tôi không đi sâu nhiều, nhưng mà ở đây có một cái nghiên cứu mà nó nói về cái chế độ ăn của người mẹ mà có axit folic cao nhưng mà vitamin B12 thì thấp, và đồng thời người ta đánh giá về cái sự kháng insulin của đứa trẻ ở lúc mà 6 tuổi. Thì chúng ta thấy ở dưới là cái thực hành là người ta đo cái nồng độ của cái vitamin B12 ở trong huyết tương. Thì người ta thấy là nếu như mà cái nồng độ của vitamin B12 của người mẹ ở huyết tương mà thấp á, ở chỗ mà cái phía bên trái mà thấp nhất á, thì cái nguy cơ mà có tình trạng kháng insulin thì nó cao nhất. Chúng ta thấy cái cột nó cao nhất trong 3 cột. And when we look at the choline erythrocytes of the mothers, this is a different relationship where the higher the choline, the higher the risk. Và nếu như chúng ta nhìn về cái chỗ mà folate ở trong cái folate ở trong cái hồng cầu của cái người mẹ, cái nồng độ đó, thì chúng ta thấy là nếu như mà cái folate mà càng cao á, thì cái cột chúng ta thấy ở phía bên phải nhất á, thì càng cao á, thì là cái nguy cơ mà bị kháng với insulin cũng là cao nhất. So basically what we can summarize is that the maternal imbalance of high folic acid and low vitamin B12 will impact the homocysteine, the methylation process on DNA, protein and lipids, which can lead to low birth weight and in fact the metabolic programming of the infants. Và như vậy thì chúng ta thấy cái sự bất thăng bằng về dinh dưỡng của người mẹ đó, thì với cái tình trạng là axit folic cao và vitamin B12 thấp á, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tình trạng là ảnh hưởng đến cái homocysteine và cái tình trạng mê tin hóa của cái DNA, protein và lipid, và do đó và hậu quả là nó ảnh hưởng đến là tình trạng là có tình trạng là nhẹ cân lúc sanh, cũng như là tình trạng chương trình hóa cái lập trình hóa của cái tình trạng biến dưỡng của đứa trẻ, mà nó có thể đưa đến các cái bệnh lý ví dụ như tiểu đường, béo phì hoặc là bệnh tim mạch. So I would like to give here the hypothesis of the mismatch theories, where what you have is an intrauterine quantitative and qualitative malnutrition, which can lead to the low birth weight infants, which have this gene programmed to store all the energy in the body. And in turn, if the postnatal environment is changed, especially in Asia, where now you have, as I mentioned already, socioeconomic and nutritional transition with high fat and high energy, high sugar, as well as micronutrients poor food, you will have a chance that the individual has an increased risk to become obese. Và như vậy là chúng ta đi tới cái chỗ là cái thuyết về cái sự không mismatch, tức là không có bắt cặp đúng, tức là không có bắt cặp được với nhau. Thì nếu như mà ở trong giai đoạn mà trong tử cung á, mà có tình trạng khiếm khuyết về số lượng cũng như là chất lượng về mặt dinh dưỡng đó, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tình trạng của cái chương trình hóa cái bộ gen của đứa trẻ, là sẽ cố gắng giữ năng lượng cho cơ thể. Và nếu như mà đứa trẻ được cái phôi thai và đứa trẻ mà được chương trình hóa như vậy đó, thì sau này khi mà cái môi trường sau sanh á, mà cái tình trạng kinh tế xã hội tốt lên đó, khi mà năng lượng nó cung cấp nhiều hơn, vân vân, thì cái sự mà cái được chương trình hóa trước đó là cố gắng giữ năng lượng cho đứa trẻ, làm cho những cái cá thể này dễ có nguy cơ bị béo phì sau này.
Now when we talk about obesity prevention, is there a role of protein? Bây giờ chúng ta nói về cái sự phòng ngừa béo phì, thì liệu có cái vai trò của protein hay không? This is the second hypothesis, the early protein hypothesis, where allowing protein supply with breastfeeding can reduce high early weight gain and later obesity risks. Đây là một cái giả thuyết về cái vấn đề cung cấp đạm ở giai đoạn số. Thì cái câu hỏi đặt ra là một cái cung cấp protein một cái lượng thấp ở trong máu, tức là cái protein nồng độ thấp ở trong cái sữa mẹ, xin lỗi nhé, ở trong sữa mẹ thì có làm giảm nguy cơ, làm giảm cái tình trạng mà tăng cân giai đoạn số và do đó mà giảm được cái nguy cơ béo phì sau này hay không? So let's look at some data with breastfeeding. If you look at the breastfeeding, if you look at the adjusted odd ratio for overweight or obesity in function of the length of exclusive breastfeeding, you can see that the longer the breastfeeding period, the lower is the risk of overweight and obesity. Và ở đây là một cái mà người ta đánh giá về cái chỉ số mà đã được điều chỉnh cho cái nguy cơ mà bị béo phì cũng như là quá cân. Quá cân là cái màu xanh nhạt, còn cái béo phì là cái màu tím tím. Thì ở dưới trục hoành là cái sự biến cái tỷ lệ cái nguy cơ này nó biến thiên theo cái hàm ở dưới là theo cái thời gian mà đứa trẻ được bú sữa mẹ. Thì chúng ta thấy đó, thời gian trẻ được bú sữa mẹ càng dài, tức là phía bên phải nhất trên 12 tháng, thì cái nguy cơ này nó đối với béo phì cũng như là thừa cân nó ít hơn là những đứa trẻ mà bú sữa mẹ ít. And similar results were obtained observed with this meta-analysis, again where obesity risk was decreased as the longer the breastfeeding period was. Và trong cái phân tích gồm meta-analysis thì người ta cũng thấy rằng nếu như mà đứa trẻ được bú sữa mẹ mà dài đó thì cái nguy cơ bị béo phì nó cũng thấp. So, can we do something during the postnatal period when we consider obesity prevention? Và như vậy chúng ta có thể làm được cái gì giai đoạn sau khi sanh không để mà phòng ngừa cái tình trạng béo phì? If we look at the protein in breast milk and formula, you will see here, and it is not in the literature, where you have, initially at about 0 to 1 month, breast milk contained approximately 1.8 gram of protein per 100 kilocalories. However, this goes down as time goes on. And at about 9 to 12 months, the content of the breast milk protein is about 0.8 gram per 100 kilocalories. Và nếu mà chúng ta nhìn cái biểu đồ này, cái chỗ mà cái đường xanh dương đậm ở hàng thấp nhất thì đó là cái nhu cầu về protein của đứa trẻ. Thì trong mới sanh cho đến 1 tháng đầu thì chúng ta thấy cái nhu cầu đó vào khoảng 1,8 gram protein ở trong 100 kilocalo mà đứa trẻ cần. Và cái nhu cầu về protein này nó giảm dần theo thời gian và đến 9 đến 12 tháng thì cái nhu cầu này nó cần vào khoảng là trong 0,8 gram protein trong 100 kilocalories. And now for those infants that cannot be breastfed and that need to have an infant formula, standard infant formula is at about 2.2 to 2.3 gram per 100 kilocalories, and there exist also some that have lower 1.8 gram per 100 kilocalories. And when they are finished with infant formula, the follow-on formula are even higher in protein. Infant formula contain 2.3 gram, approximately 2.3 gram of protein per 100 kilocalories. There are some formula that contain lower levels, which is good, 1.8 gram. And if you go then into follow-on formula, the protein content is even higher than that. Thì chúng ta biết là khi mà một số những đứa trẻ mà không được bú sữa mẹ mà phải bú sữa công thức thì chúng ta thấy đa phần các cái sữa công thức thường có cái nồng độ của protein rất là cao, vào khoảng 2.3 gram trong 100 kilocalories. Tuy nhiên thì có một số sữa công thức thì nó có cái nồng độ thấp hơn, vào khoảng 1.8 thì nó tốt hơn. Tuy nhiên thì ở cái giai đoạn sau đó thì thường là những cái sữa công thức là có cái nồng độ protein rất là cao. So as you can see, there is a big gap between the requirement of the infant in protein and what the infant is receiving when he cannot be breastfed and receive an infant formula. Và như vậy chúng ta thấy có một cái khoảng trống rất là lớn, một cái big gap, tức là một cái khoảng trống rất là lớn, sự khác biệt rất là lớn giữa cái nhu cầu thực sự về protein của đứa trẻ và một đứa trẻ không được bú sữa mẹ mà phải bị uống sữa công thức, thì nó có cái khoảng trống rất là lớn giữa cái nhu cầu và cái cung cấp thực sự. And now if you look at the intake of the protein in the infants, here in red for the breastfed infants, as the protein content decreases in the breast milk, the intake of protein with time is going down for those infants breastfed. However, those that are fed formula,
the formula contains always the same quantity, no changes with time, and then you can see that there is a high intake of a protein, much higher compared to those fed breast milk. In fact, when you look into it, formula-fed infants have about 55 to 80% more protein intake than those breastfed. Và nếu chúng ta nhìn trên cái biểu đồ này, chúng ta thấy là cái sữa mẹ là cái màu đỏ đó, thì chúng ta thấy là thường cái nồng độ protein ở trong sữa mẹ nó sẽ giảm dần theo thời gian. Chúng ta thấy là từ 3 tháng cho đến 6 tháng thì nó giảm dần cái nồng độ protein trong sữa mẹ. Tuy nhiên thì trong sữa công thức hoặc là nó không thay đổi hoặc là nó có nhiều hơn. Và thực chất á, khi mà so sánh thì chúng ta thấy là trong sữa công thức á, thì cái lượng protein của nó cao hơn sữa mẹ là 55 cho đến 80%. So this led to look into the high protein intake that may enhance early growth and adipogenicity. We know that protein stimulates the secretion of insulin and IGF-1, insulin growth factor 1, and both these factors can promote early growth, adipogenicity activity, which can be lead to an increased risk of obesity. Và như vậy chúng ta biết là khi mà cái nồng độ protein mà chúng ta lấy vào nhiều á, thì nó sẽ ảnh hưởng đến sự tăng trưởng cũng như là tình trạng sinh ra mỡ. Protein á, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự bài tiết insulin cũng như là yếu tố IGF-1 là yếu tố tăng trưởng ở trong insulin. Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự tăng trưởng giai đoạn đầu đời, giai đoạn sớm và cũng như ảnh hưởng đến cái tình trạng mà sinh ra mỡ, và điều đó nó làm tăng nguy cơ bị béo phì của đứa trẻ sau này. And so that led to the European Childhood Obesity Project to run large studies with healthy newborn, more than 1,000. Either they were breastfed for approximately 4 months, or they were bottle fed from the first month. And they separated into the low protein group, which received 1.8 gram of protein per 100 kilocalories for infant formula and 3 grams of protein for the follow-on formula. High protein group receives a 2.2 gram protein per 100 kilocalories as infant formula, and then a follow-on formula with 4 grams. Và như vậy chính vì cái điều mà trước đó chúng ta nói trong cái slide đó mà người ta đã có một cái dự án về trẻ béo phì ở châu Âu, đây là một cái nghiên cứu khá là lớn. Thì trong cái nghiên cứu này người ta đã có hơn 1.000 trẻ sơ sinh khỏe mạnh. Thì hơn 1.000 trẻ sơ sinh khỏe mạnh người ta chia làm hai nhóm. Cái nhóm phía bên tay trái là những đứa trẻ mà được bú sữa mẹ hoàn toàn vào khoảng 4 tháng, và phía bên tay phải là những đứa trẻ đó được bú ngay từ đầu là bú sữa công thức. Thì trong cái nhóm mà bú sữa công thức người ta đã chia ra làm hai nhóm. Một nhóm phía bên trái đó là nhóm bú sữa công thức mà có nồng độ protein thấp, tức là 1,8 gram cho 100 kilocalorie ở cái giai đoạn đầu, và cái sữa mà giai đoạn tiếp theo đó là 3 gram cho 100 kilocalorie. Ở cái nhóm phía bên phải là cái nhóm là trẻ được bú sữa công thức có nồng độ protein cao là 2,2 gram cho 100 kilocalorie ở giai đoạn đầu, và cái sữa tiếp theo đó là 4 gram cho 100 kilocalorie. And what they did regular follow-up visits with 6, 12, 24 months and up to 8 years. In addition, they looked at growth and markers for obesity. Và người ta theo dõi cái gì? Người ta theo dõi khá là đều đặn vào lúc 3 tháng, 6 tháng, 12 tháng và 24 tháng tuổi, và sau đó là mỗi 6 tháng cho đến 8 tuổi, và người ta theo dõi cái sự tăng trưởng và những yếu tố mà nó chỉ điểm, cái marker chỉ điểm cho cái tình trạng béo phì. And what they observed is that the branched-chain amino acids were higher on average in the high protein fed group compared to the low protein fed group, but there was no difference in between the low protein and the breastfed group, and similar results were found with IGF-1. Và như vậy thì người ta có kết quả là đạt được là gì? Thì chúng ta thấy cái biểu đồ bên trái đó, thì người ta đo cái nồng độ của axit amin mà phân nhánh này, có cái độc phân nhánh, thì người ta thấy rằng ở những trẻ là ở giữa đó mà bú sữa protein mà nồng độ cao là ở giữa, thì nó có cái này viết tắt là BCAA, nó cao hơn so với cái phía bên trái màu xanh lá cây là những đứa trẻ mà bú sữa có nồng độ protein thấp. Và những đứa trẻ mà bú sữa có protein thấp bên tay trái là màu xanh lá cây thì cái nồng độ của cái BCAA này nó không khác gì so với những đứa trẻ mà được bú sữa mẹ là phía bên phải, tức là màu vàng nhạt. Thì cái kết quả mà cái khuynh hướng như vậy nó cũng tương tự đối với lại cái yếu tố là IGF-1 ở phía bên tay phải của chúng ta. So basically, by having a low protein, you can decrease the IGF-1 and maybe influence those two parameters. Và như vậy thì về mặt cơ bản có lẽ là giảm cái protein mà cung cấp mà thấp á, thì nó sẽ ảnh hưởng đến giảm cái yếu tố IGF-1, và do đó mà nó ảnh hưởng đến các cái kết quả mà chúng ta có được. And what they got here is for the Z-score for weight for length was lower in the low protein group compared to the high protein group, and the low protein was similar to the breastfed group.
Và khi mà người ta đánh giá cái chỉ số Z-score về cái cân nặng theo chiều cao đó, thì chúng ta thấy là cái nồng độ cái mà uống mà protein mà thấp á, thì nó không khác gì so với cái đứa trẻ mà có sữa mẹ. Similar results were observed for the BMI. Và nó cũng tương tự về mặt chỉ số khối. But they did not find differences on length for age. Và điều đáng lưu ý là nó không có sự khác biệt về chiều cao theo tuổi ở những đứa trẻ này. So we can say that there is an association with high weight gain in infancy, decreased duration of breastfeeding, and a high protein formula intake in relation to risk for obesity. Như vậy thì những yếu tố mà nguy cơ đối với đứa trẻ mà bị béo phì thì nó có. Thứ nhất là tăng cân nhanh, tăng cân nhiều giai đoạn số, thời gian liên quan đến cái thời gian mà bú sữa mẹ, và cuối cùng là liên quan đến cái protein ở trong sữa công thức. Nếu mà cao thì nó sẽ ảnh hưởng đến nguy cơ béo phì nó gia tăng. And here is just to give you, there are a number of programs around the world, but with the European Union, I presented the data of the childhood obesity programs. They have now also run early nutrition programming projects, and I don't have seen any data published so far. And then last year they signed a new long-term program looking at the long-term effects of early nutrition on later health. Và như vậy là có rất nhiều các cái chương trình ở châu Âu mà nó đang quan tâm đến cái giai đoạn dinh dưỡng số ảnh hưởng đến sức khỏe sau này. Thì chúng ta biết là nó có những cái chương trình béo phì trẻ em mà chúng ta vừa mới nói. Ở giữa thì nó có gần đây nó cũng đã có một cái chương trình gọi là là một cái dự án ở giai đoạn lập trình số, mặt dinh dưỡng giai đoạn số. Thì cho tới bây giờ thì tôi chưa thấy có những cái dữ liệu gì từ cái dự án này. Và cái cuối cùng đó là cách đây một năm thì người ta cũng đã có một cái dự án mới để xem cái hiệu quả lâu dài của cái giai đoạn dinh dưỡng số ảnh hưởng đến sức khỏe sau này như thế nào. So far I focused on infant in the general population, but let's look at what happens if you take a subpopulation where the mother is overweight before and during pregnancy as well as during the lactation period. Hồi nãy giờ chúng ta nói chung cho cái cộng đồng dân số nói chung thôi. Bây giờ chúng ta hãy chú ý một chút xíu đặc biệt cho một cái nhóm nhỏ thôi, đó là cái nhóm mà những người mẹ béo phì ở trong giai đoạn mang thai cũng như là giai đoạn sau sanh trong bú. So this is a study that was just published last year in Lancet, where they look at sub-Saharan African, more than 80,000 women. It was a cross-sectional data set, and they look at neonatal mortality in relation to obesity during pregnancy. What they reported is that neonatal mortality was 46% higher in those infants born from mothers that were overweight or obese compared to normal weight mothers. Và đây là một cái nghiên cứu mà đã được công bố ở tạp chí Lancet. Thì ở trong cái nghiên cứu này là có hơn 80.000 những phụ nữ tham gia trong cái dữ liệu này. Và cái mà người ta phát hiện được đó là cái tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh ở những người mẹ mà béo phì hoặc là thừa cân thì nó cao hơn là tức là những đứa trẻ, cái tỷ lệ tử vong đó ở trẻ sơ sinh nó cao hơn ở nhóm người mẹ mà không bị béo phì và thừa cân, và nó cao là 46% cao hơn ở cái nhóm kia. And indeed, it is similar to the association seen in data from high-income countries. Và cái kết quả này